Với tư cách là một người học văn, nghiên cứu văn chương và phê bình văn chương thì và đồng thời cả với tư cách là một độc giả nữa, thì truyện Kiều đối với mình đầu tiên là một tác phẩm mình đọc để hưởng thụ, đọc để cảm thấy cái niềm vui trong việc đọc tác phẩm. Cái đấy là một việc rất là thuần túy đối với một độc giả. Thì mình tìm thấy ở đấy những cái quan trọng nhất với mình, đấy là tiếng Việt của truyện Kiều. Nó dạy cho mình để mình học thêm về tiếng Việt và mình học cách sử dụng tiếng Việt. Và với một cái tư cách của nhà phê bình nữa thì mình có hai cái mà mình thích nhất ở Kiều. Thứ nhất là mình học tiếng Việt để mình sử dụng vào cái công việc của mình khi làm phê bình, tức là mình có thể học sử dụng những cái cụm từ, những cái câu của Kiều, và từ đấy là để giúp mình viết bài và giúp mình có được những cái tứ hay trong cái bài viết của mình. Và đồng thời mình cũng nhìn Kiều như một cái giá trị mình lại quay, bởi vì cái tư cách của một người phê bình nó là đồng thời là tư cách của một độc giả, thì mình cảm thấy Kiều giúp cho mình hưởng thụ một cái dạy cho mình đọc truyện Kiều để hiểu là hưởng thụ cái tác phẩm này như thế nào và tìm thấy những cái niềm vui đọc Kiều ở đâu. Đối với mình thì trong truyện Kiều thì mình không thích một nhân vật nào quá đặc biệt để có thể nói quá nhiều về nó, nhưng mà có nhân vật Thúy Kiều thì mình thấy thú vị và nhiều khi là đem lại cho mình cả niềm vui khi đọc về cô ấy, bởi vì cô ấy là một nhân vật rất là đa chiều. Cô ấy đã dám đi sang bên nhà Kim Trọng vào cái buổi tối mà bố mẹ cô ấy đi vắng, và đối với mình thì đấy là một cái hành động tương đối táo bạo. Nhưng mà ngay đến khi nghe trong âu yếm có chiều lả lơi của Kim Trọng thì cô ấy đã gạt phăng đi và cô ấy đã từ chối Kim Trọng bằng rất nhiều lời dạy dỗ, lôi bao nhiêu là điển tích điển cố ra để dạy anh này. Thì mình cảm thấy cô ấy, mặc dù mọi người bảo rằng cô ấy đã bị Nguyễn Du nhồi cái lý thuyết của ông vào trong cái lời nói đấy, nhưng mà mình đọc cái đoạn đấy mình vẫn cảm thấy thú vị và thấy vui. Và đồng thời mình còn thấy Thúy Kiều lại còn thực tế là những là khi đã bị bán mình chuộc cha rồi, bắt buộc phải làm gái làng chơi, thì cô ấy cũng nghĩ là thôi bây giờ thì cũng phải làm thôi, cũng không thể tự sát được. Rồi nhưng mà đến khi cô ấy quyền lực cô ấy đến tay thì cô ấy ngay lập tức cô cũng trả thù. Chứ cô cũng không phải là cái người rộng lượng bác ái gì. Nhưng mà và ngay cả trong những cái tâm tư tình cảm của cô ấy nó cũng rất là đa chiều phức tạp. Chẳng hạn khi cô ấy đã phải làm vợ của Mã Giám Sinh rồi thì cô lại nghĩ về cái mối tình năm xưa, và ngay lập tức cô nghĩ là biết thế năm xưa mình đã trao cho Kim Trọng thì hơn. Đấy, tức là những cái đặc điểm của cô Kiều làm cho mình cảm thấy cô ấy là người rất là thực tế, và cô ấy đa chiều, cô ấy phức tạp, và cô ấy cũng đầy đủ tâm lý của một người rất là như mọi người, chứ không phải là một cái nhân vật xây dựng quá là lý tưởng để toàn những đặc điểm tốt mà thôi. Đấy chính là mình, cho nên là khi đọc về những cái đoạn đấy của cô Kiều thì mình cảm thấy khá là vui thích ở cái nhân vật này.